Ngày tận thế thây ma ập tới, nhưng em trai tôi chẳng thức tỉnh dị năng nào. Em cầu xin tôi đừng nói với ai, anh, không có dị năng, em sẽ bị khinh thường mất. Em còn chị Như Yên giúp mà. Không dị năng cũng chẳng sao đâu, nhưng cả đội lại nghĩ, người có dị năng không gian và chữa trị là em trai tôi. Thế là tôi bị ghét bỏ luôn. Chưa kể vị hôn thê của tôi cũng chọn ở bên em trai. Anh này, anh không có dị năng, chỉ kéo tụi tôi xuống thôi. Em trai anh mới là người đội cần. Sau đó tụi tôi đụng đàn thây ma. Tôi còn bị đẩy ra ngoài, để câu giờ cho thây ma. Lúc mở mắt ra lần nữa, tôi hóa thành hoàng đế thây ma luôn. Còn thêm dị năng kiểm soát tinh thần, tôi chỉ tay vào ảnh đám người. Ra lệnh cho đám tiểu đệ thây ma. Xông lên, cắn chết tụi nó. Hôm đó, thằng phụ trách phân phối viện trợ bảo tụi tôi. Đồ ăn và nước còn lại chỉ đủ cho 4 người. Nói xong nó nhìn tôi đầy khinh bỉ. Trước tận thế, nó là bạn cùng quan hệ chẳng bao giờ tốt. Nhân cơ hội này, nó đề nghị với Liễu Như Yên. Chị Như Yên muốn tới căn cứ an toàn ở thành Anh, phải bỏ mấy đứa chỉ biết ăn chùa. Dù nó không chỉ đích danh, mọi người trong đội đều nhìn sang tôi. Kể cả em trai tôi, Phủ Vũ, cũng vậy. Lúc này Liễu Như Yên lên tiếng. Anh này, anh không có dị năng, chỉ kéo tụi tôi xuống thôi. Nể tình xưa, tôi mong anh tự rút lui. Kẻo mọi người khó xử. Liễu Như Yên hình như quên mất. Hồi đó tôi đã cứu cô ta khỏi đám thây ma thế nào. Tôi nhìn sang Phủ Vũ, muốn xem em sẽ làm gì. Nếu tôi nói ra sự thật em không có dị năng, chẳng phải đến lượt em bị đuổi sao? Nhận ra ý tôi, Phủ Vũ vội cầu xin Liễu Như Yên. Chị Như Yên, anh tôi không dị năng, rời đội sẽ chết mất. Chia nửa phần ăn của tôi cho anh ấy là được. Liễu Như Yên gật đầu, liếc tôi khinh khỉnh. Đã có Phủ Vũ nói vậy, tụi tôi đành miễn cưỡng giữ anh trong đội. Đừng gây phiền cho tụi tôi. Tới tối, Phủ Vũ lén tìm tôi. Anh, xin anh đừng nói với mọi người, không thì họ chắc chắn đuổi em khỏi đội. Vậy tôi bị đuổi thì không sao hả? Phủ Vũ, em làm anh thất vọng quá. Tận thế nổ ra, người thân bên cạnh anh chỉ còn mỗi em. Vậy mà em coi anh như trò đùa. Không chỉ cướp vị hôn thê của anh, liếc mắt đưa tình với Liễu Như Yên, hôm nay còn muốn đẩy anh ra chết. Anh không chấp nhận nổi. Lúc này Phủ Vũ khóc lóc thảm thiết. Xin lỗi anh, em sai rồi. Em có lỗi với anh. Em khóc to kinh khủng, lôi cả đám đội viên tới luôn. Sợ bị lộ, em vội thì thào với tôi. Anh, em sẽ nói rõ với mọi người. Cho em chút thời gian được không? Tôi cuối cùng cũng mềm lòng. Tối đa 3 ngày. Không thì đừng trách anh từ mặt em. Phủ Vũ mới yên tâm, lau nước mắt, chạy Liễu Như Yên. Sang ngày hôm sau, tôi bị thằng viện binh nhắc nhở. Hôm nay mày đi kiếm đồ với bọn tao. Cứ ăn chùa suốt ngày. Đồ phế vật. Tôi chẳng thèm để ý thằng viện binh, vì tôi thấy Phủ Vũ cũng ở đằng sau. Tôi mỉa mai em, lần này không sợ thây ma nữa hả? Phủ Vũ hơi khó chịu, nhưng vẫn thành thật bảo tôi. Anh, chị Như Yên đi tìm thuốc với vũ khí rồi, giờ chỉ trông vào tụi mình thôi. Rồi cả đội lên đường. Nhưng theo chỉ dẫn của thằng viện binh, chạm mặt cả đàn thây ma. Tôi thấy không ổn, vội định rút lui, nhưng thằng viện binh thừa cơ tập kích, đẩy tôi thẳng vào đám thây ma. Trước khi bị thây ma nuốt chửng, tôi thấy sau lưng chúng có bóng dáng quen thuộc. Mở mắt lần nữa, tôi thấy mình vẫn sống. Thật lòng mà nói, tôi cũng chẳng chắc mình còn sống thật không. Tôi nhớ mình bị thây ma cắn mà. Nhưng giờ chẳng chút xây sát. Xung quanh thây ma vẫn lảng vảng, mà chẳng con nào dám lại gần. Nhanh vậy chắc tôi không. Còn là người, nhưng cũng chẳng cứng đơ như thây ma. Tôi bèn muốn tìm cái gương soi thử. Ý nghĩ vừa lóe lên, một con thây ma to đùng chạy tới, đưa tôi cái gương. Tôi nhận gương, nghe được tiếng lòng nó luôn. Đại ca nhận cái gương tôi tìm rồi. Tôi đúng là đệ tử chuẩn chỉnh. Tôi bắt đầu nghi ngờ cuộc sống. Vậy là tôi giờ thành đại ca thây ma, tức hoàng đế thây ma sao? Chấp nhận chuyện này xong, đám thây ma quanh tôi trông cũng sáng sủa ra. Dù gì chúng cũng là đàn em của tôi. Đồng thời tôi phát hiện mình thức tỉnh dị năng tinh thần. Bất cứ sinh vật nào tôi thấy đều bị tôi kiểm soát được. Tôi lập tức nhớ tới 2 kẻ khốn hại chết tôi. Tức giận triệu tập đám tiểu đệ thây ma gần đó, lôi ảnh ra cho chúng xem. Tiểu đệ, xông lên, cắn chết tụi nó cho tao. Cả đám thây ma đồng thanh gào lên. Tuân lệnh đại ca. Khi chúng bắt đầu hành động, tôi nhìn mình trong gương. So với trước, mặt có thêm hình xăm ngôi sao. Chắc ai đó làm gì tôi rồi.
Nhưng tôi không nhớ nổi. Cuối cùng tôi quyết định báo thù trước đã. Tôi bắt đầu bám theo Phủ Vũ và Liễu Như Yên. Chúng đi tìm đồ, tôi thả tiểu đệ Thây Ma ra dọa cho khiếp vía. Chúng tìm chỗ nấu ăn, tôi đợi cơm chín. Rồi cho Thây Ma xông vào. Ngủ thì khỏi phải bàn. Chỉ cần chúng muốn ngủ, Thây Ma quanh đó chắc chắn xuất hiện. Cứ thế suốt nửa tháng. Cuối cùng gần tới căn cứ an toàn. Lúc này cả đội mặt xám như đất. Trông như vừa bới thùng rác ra. Nhưng trước khi chúng vào căn cứ, tôi chuẩn bị một món quà to, 10 con Thây Ma to đùng chặn đường chúng. Chuẩn bị xông lên tận, tôi đứng trên sân thượng xem kịch vui. Muốn biết đối mặt cái chết. Mấy thằng khốn này phản ứng ra sao? Quả nhiên ban đầu chúng còn cố chống đỡ. Nhưng sau đó co giò chạy thẳng. 4 đứa còn cãi nhau chì chóe. Ai sẽ ở lại câu giờ? Cuối cùng Phủ Vũ kéo thằng viện binh làm mồi. Y như khi xưa làm với tôi. Trước khi bị Thây Ma nuốt, thằng viện binh bắn vào chân Phủ Vũ. Nhưng Phủ Vũ ý chí sống mạnh mẽ. Lết chân bị thương chạy vào khu an toàn. Liễu Như Yên thì đâm một dao vào thằng đội viên thứ tư, dẫn Thây Ma sang nó. Nhưng cô ta vẫn bị tiểu đệ tôi cắn trúng tay. Liễu Như Yên đúng là ác nữ. Để tránh virus Thây Ma lan ra, cô ta tự đâm đứt cẳng tay. Lúc này thấy Phủ Vũ núp gần đó. Mắt cô ta sáng rực ngay. Phủ Vũ, em còn sống, tuyệt quá. Mau dùng dị năng chữa trị giúp chị lành vết thương. Nhưng Phủ Vũ đâu có khả năng chữa ai. Chỉ đành im lặng không đáp. Liễu Như Yên sốt ruột, hỏi liên hồi mấy lần. Phủ Vũ đành bịa ra, dị năng của em lúc đánh Thây Ma đã hết sạch rồi, giờ không dùng được. Nhưng Liễu Như Yên lại tưởng Phủ Vũ khinh cô ta thành tàn phế, không chịu chữa cho mình. Cô ta lập tức đổi sắc mặt, bóp cổ Phủ Vũ ngay. Giờ tụi nó chết hết rồi. Tao giết mày cũng chẳng ai biết. Mày dám không chữa cho tao là tự tìm đường chết. Vì Liễu Như Yên có dị năng hệ thổ, dù mất một tay vẫn đè bẹp Phủ Vũ dễ dàng. Mắt thấy sắp bị bóp chết, Phủ Vũ cuối cùng khai thật, tao chẳng có dị năng gì cả. Người có dị năng song hệ là anh tao. Chỉ tiếc là anh ấy chết rồi. Liễu Như Yên nghe xong, ngạc nhiên thả tay ra. Sao có thể chứ? Chị rõ ràng thấy em chữa thương cho chị mà. Phủ Vũ cười điên dại. Liễu Như Yên, chị không biết hả? Người chữa cho chị chính là anh trai tao. Chỉ tiếc anh ấy chết rồi, bị thằng viện binh đẩy thẳng vào đám Thây Ma. Chị chẳng bao giờ gặp lại anh ấy đâu. Thấy thời cơ chín muồi, tôi xuất hiện hoành tráng luôn. Phủ Vũ được ra ngay tức khắc, chỉ tay vào tôi. Ma hiện hồn. Còn Liễu Như Yên quay lưng lại tôi thì không tin. Mày đừng hòng lừa tao lần nữa. Tao không ngu tới vậy đâu. Tôi hơi cạn lời, nhẹ vỗ vai Liễu Như Yên. Lúc này cô ta cũng thấy tôi đứng chết chân cả phút. Phản ứng lại xong, cô ta hoảng sợ nhảy dựng lên. Có ma. Nhìn hai đứa co ro lại với nhau, tôi nở nụ cười hiền từ. Em trai, Như Yên, tụi mày còn sống nhỉ? Phủ Vũ sợ tới mặt trắng bệch. Sao mày chưa chết hả? Tao có dị năng chữa trị mà. Sao tao chết được? Nói xong tôi mỉa mai Phủ Vũ. Em trai yêu quý của anh không chết, em thất vọng lắm hả? Chỉ tiếc anh không giống mày, một thằng phế vật không dị năng, chỉ biết kéo người khác chết thay để sống sót. Mặt Phủ Vũ xám xì khó coi, nhưng chẳng dám hé nửa lời. Ngược lại, Liễu Như Yên đã bò lại gần cầu xin tôi. Anh yêu, sắp tới căn cứ an toàn ở thành Anh rồi. Biết đâu ba mẹ anh ở trong đó. Hôn sự của hai ta vẫn còn hiệu lực nha. Nhưng tôi khinh khỉnh. Giờ là tận thế rồi. Mày còn nhắc hôn ước với tao, cục dân chính cũng chẳng còn. Mày còn đòi cưới tao. Mày mơ mộng gì vậy? Nói xong tôi quay lưng định đi, bỗng nhớ ra điều gì đó, nảy ra một kế hoạch. Tôi quay lại nhìn hai đứa cụt tay cụt chân. Không muốn ở đây làm mồi cho Thây Ma thì chạy mau đi. Tụi mày tàn tật, chứ đâu phải chết. Nhớ hồi nhỏ, ba mẹ hay bảo anh chăm sóc em. Họ từ bé đã thiên vị em rồi. Nếu biết em chết ngoài này, chắc chắn trách anh chết đi được. Còn Liễu Như Yên, dù gì cũng thành phế nhân rồi. Để cô ta sống, biết đâu còn dùng được. Quan trọng hơn, tao muốn mượn tụi mày diễn vở Thây Ma tinh linh, lừa căn cứ an toàn.